sự việc tại Sri Lanka và lá thư của Thích Nhật Từ chống lại tăng đoàn thầy Thích Minh Tuệ. Bây giờ để Thùy Trang nói rõ toàn bộ diễn biến liên quan đến tăng đoàn thầy Thích Minh Tuệ tại Sri Lanka. Mọi chuyện bắt đầu từ một lá thư do ông Thích Nhật Từ gửi đến Giáo hội Phật giáo Sri Lanka, Bộ Ngoại giao, Bộ Di trú, Cảnh sát Sri Lanka và đặc biệt là Bộ Quốc phòng Sri Lanka. Trong thư, ông Thích Nhật Từ tự nhận là đại diện cho Giáo hội Phật giáo Việt Nam và mạnh mẽ tố cáo rằng thầy Thích Minh Tuệ cùng tăng đoàn không thuộc tổ chức Phật giáo chính thức ở Việt Nam. Ông còn nặng lời cho rằng đây là những người giả tu, không phải tu sĩ thật sự của Phật giáo. Lá thư này đã khiến Bộ Quốc phòng Sri Lanka lập tức vào cuộc. Một phái đoàn gồm một vị tướng quân đội và một số sĩ quan cảnh sát được cử đến nơi tăng đoàn thầy Minh Tuệ đang tạm trú để làm rõ sự việc. Khi gặp mặt, phía quân đội và cảnh sát Sri Lanka đã trao bản sao của lá thư tố cáo này cho tăng đoàn. Một người đàn ông mặc áo sơ mi 7 màu đi cùng phái đoàn, được cho là người phụ trách liên lạc và phiên dịch. Viên tướng Sri Lanka chỉ vào nội dung lá thư và nói rằng nếu thầy Minh Tuệ thật sự không thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam như thư nêu, thì tăng đoàn cần làm rõ thân phận tu sĩ của mình. Tuy nhiên, điều khiến ông quan tâm hơn cả là việc tăng đoàn đang đi lại và sinh hoạt trên lãnh thổ Sri Lanka bằng visa du lịch. Điều này là không hợp pháp nếu mục đích là hành đạo và cư trú kéo dài. Vị tướng nêu rõ, nếu tăng đoàn thực sự có ý định tiếp tục hành trình tu tập tại Sri Lanka, thì cần chuyển đổi sang loại visa phù hợp với hoạt động tôn giáo. Ông nhấn mạnh rằng Sri Lanka là một quốc gia có pháp luật rõ ràng và tôn trọng tôn giáo, nhưng visa du lịch không cho phép sinh hoạt tu sĩ trên đường dài hoặc lưu trú trong đền chùa để hành đạo. Đáp lại, một người Việt được cho là đại diện bên tăng đoàn đã cố gắng trả lời bằng tiếng Anh, nhưng sử dụng từ ngữ không chính xác, dẫn đến sự hiểu lầm nghiêm trọng. Thay vì giải thích rằng thầy Minh Tuệ không trực thuộc Giáo hội Quốc doanh tại Việt Nam, nhưng vẫn đang hành đạo đúng theo giới luật và hạnh đầu đà, thì người này lại nói rằng thầy bị đuổi khỏi Việt Nam và không được phép tu tại Việt Nam. Câu nói ấy khiến cuộc trao đổi trở nên căng thẳng và làm cho phái đoàn hiểu sai sự và cảnh sát không có hành động cưỡng ép nào. Họ nhắc lại yêu cầu tăng đoàn cần sớm làm thủ tục xin visa tu tập nếu muốn tiếp tục hành trình tại Sri Lanka, rồi rút lui. Một vị trụ trì ngôi đền tại địa phương, sau khi nghe chuyện và tận mắt quan sát tăng đoàn, đã mở rộng cửa đón thầy Minh Tuệ và chia tăng vào trú ngụ trong khuôn viên đền. Vợ của vị trụ trì này cũng lập tức liên lạc với các thầy địa phương để tìm cách hỗ trợ tăng đoàn. Một cuộc họp báo nhỏ được tổ chức ngay trong đền với sự có mặt của báo chí và truyền hình địa phương. Một vị sư đại diện cho giới Phật giáo địa phương đã phát biểu trước công chúng. Trong lời phát biểu của mình, vị sư nói rằng tăng đoàn thầy Thích Minh Tuệ đang bị hiểu sai vì một lá thư tố cáo không rõ ràng và có thể mang động cơ cá nhân. Ông khẳng định rằng bản thân ông cùng nhiều thầy ở các thị trấn mà tăng đoàn đã đi qua đều nhận thấy đây là những người tu hành rất hiền lành, giữ giới nghiêm túc, sống khiêm tốn, không đụng chạm ai, không gây rối trật tự và chỉ xin một bữa ăn mỗi ngày đúng theo hạnh đầu đà. Ông nói thêm, Sri Lanka là một quốc gia Phật giáo và hiếu khách, không thể vì hiểu lầm hoặc vì một lá thư không minh bạch mà làm tổn thương đến những người đang sống đúng theo tinh thần Phật Pháp. Vị sư cũng chia sẻ rằng ông và các vị chư tăng địa phương đã nhận được văn thư từ Bộ Quốc phòng Sri Lanka, xác nhận chính quyền trung ương sẽ chấm dứt mọi sự can thiệp vào con đường tu tập của tăng đoàn thầy Thích Minh Tuệ. Tỉnh đoàn Phật giáo tại địa phương đã đồng thuận hỗ trợ tăng đoàn trong việc chuyển đổi sang loại visa phù hợp với hoạt động tôn giáo để tăng đoàn có thể tiếp tục hành trình đến 3 tỉnh cuối cùng của Sri Lanka trước khi sang Ấn Độ. Trong khi đó, tại Bộ Ngoại giao và Sở Di trú, nhiều thư kiến nghị bằng tiếng Anh đã được gửi đến các cơ quan chính phủ Sri Lanka yêu cầu hỗ trợ và bảo vệ tăng đoàn. Theo tìm hiểu của Thùy Trang, đã có 4 bản kiến nghị từ Hoa Kỳ, 3 từ Việt Nam, 2 từ Úc và 3 từ chính người dân Sri Lanka. Trong số đó có một thư bày tỏ tình cảm và sự ủng hộ đến từ giới nghệ sĩ Sri Lanka, và dĩ nhiên, có một bản kiến nghị đến từ chính Thùy Trang. Hiện nay, tăng đoàn đang chờ Sở Di trú tỉnh hoàn tất thủ tục cấp visa tu tập để có thể tiếp tục hành trình. Họ không cầu danh, không cầu lợi, không sân si, chỉ âm thầm hành trì theo con đường giác ngộ, sống thanh tịnh giữa nhân gian, đúng với tinh thần Phật giáo nguyên thủy mà Sri Lanka luôn tôn trọng và gìn giữ.